ngọt ngào hai tiếng dạ thưa của người Sài Gòn. Khi xem lại các phim nhựa của Sài Gòn làm trước năm 1975, hoặc gần hơn, nếu xem các cô, các chú ca sĩ của thế hệ trước 75 trả lời phỏng vấn, các bạn dễ dàng nhận thấy rằng không bao giờ thiếu vắng tiếng dạ, tiếng thưa trong đối đáp với nhau, dù đó là nói chuyện với người lớn tuổi hơn hoặc nhỏ tuổi hơn thì đều như vậy. Hoàng Oanh, cô ca sĩ, cựu nữ sinh Gia Long quê ở Mỹ Tho, khi trả lời phỏng vấn của các đài ở hải ngoại, vẫn xưng là dạ thưa chị, dạ thưa anh, dù người đối diện chỉ đáng tuổi con cháu. Điều đó không phải chỉ có trong phim ảnh hay trong các đoạn phỏng vấn. Đó là một nét văn hóa nói chuyện thông thường của Sài Gòn xưa, và ít nhiều vẫn còn cho đến nay đối với những người Sài Gòn gốc. Người Sài Gòn thân tình, lịch sự, không trịnh thượng, luôn nói chuyện một cách hòa nhã và ngọt như vậy không biết từ bao giờ. Không phải ngọt theo kiểu khen lấy lòng hay xã giao, mà là những tiếng dạ, thưa, cảm ơn, xin lỗi đã nằm sẵn trong tim và nằm ngay cửa miệng. Những tiếng dạ thưa đó ngày nay có lẽ trở thành thứ quý hiếm, xưa có mà nay tự nhiên biến mất. Có phải là do cuộc sống hiện đại quá vội vàng, người ta cắt bớt chữ nghĩa đi để nói cho nhanh, phù hợp với chủ nghĩa yêu cuồng sống vội, hay là do giá trị của vật chất đã tỷ lệ nghịch với giá trị của con người? Nhắc về tiếng dạ, tiếng thưa, tôi lại nhớ đến cụ Bùi Giáng khi đưa hai chữ này vô bài thơ ngắn của ông về Huế như sau. Cô nương mắt ngọc răng ngà, nhìn Bồ Tát gọi rằng là dạ thưa. Dạ thưa phố Huế bây giờ, vẫn còn núi ngự bên bờ sông Hương. Dạ thưa của con gái Huế nó khác với vùng miền khác, rất nhỏ nhẹ và ngọt như mía lùi. Sống ở cuộc đời chưa lâu lắm, nhưng cũng vừa đủ để tôi nhận ra một điều rằng người ta có thành công hay không, quá nữa là tùy thuộc vào thái độ của họ khi giao tiếp với mọi người. Đó là những tiếng dạ, thưa, làm mát lòng người khác. Đó không phải là sự xun xoe lấy lòng, mà đó là văn hóa giao tiếp thông thường giữa những con người văn minh và lịch sự. Mà thú thật là tôi thì chưa thấy người nào có sự nghiệp thành công, tự thân, mà không văn minh, lịch sự cả. Xin chép ra đây câu chuyện được kể trên mạng, không biết là có thật là sáng tác, nhưng đọc xong ngẫm thì thấy nó rất đời thường và quen thuộc trong cuộc sống. Và một buổi chiều muộn, sau khi mua ít đồ từ chợ bước ra, tôi thấy một bà cụ chừng 70. Bà ăn mặc đẹp đẽ thẳng thớm, tóc bới cao, gương mặt trang điểm nhẹ, bày chiếc bàn xếp ra sau đuôi xe mình, đặt mấy nải chuối xanh trên đó. Ngang qua, bà cười thật tươi với tôi. Cậu ơi, mua giùm tôi nải chuối đi cậu. Chuối sim đen nhà chồng ngon lắm. Cái thằng chẳng mấy khi ăn chuối, định cảm ơn rồi lướt qua, nhưng đành dừng lại. Có lẽ vì bị nắm níu bởi cái giọng nói quá chừng ngọt. Bao nhiêu một nải vậy bà ơi? Dạ thưa cậu, 5 đồng. Cái này là chuối sim đen nên nó mắc hơn chuối thường một chút. Vậy bà cho con 2 nải nhé. Cậu ơi, sắp tối rồi. Hay là cậu lấy giúp bà già 4 nải này luôn đi. Ăn hổng hết mình bỏ tủ lạnh, hoặc nấu chè hay làm chuối chiên cũng ngon. Trình cảnh tôi bị khớp,
ngồi từ chiều giờ bén có được một nải. Tối rồi, cậu lấy hết, tôi tính 18 đồng thôi. Dạ được rồi, bà lấy hết cho con đi. Bà cẩn thận gói mỗi nải vô từng bịch riêng, còn dặn dò thêm cách phân biệt chuối xiêm đen và xiêm thường. Thằng tôi cứ đứng sớ rớ hoài, hỏi thăm đủ thứ, là để được nghe cái giọng nói ngọt mềm, được nghe cái cách nói của một người Sài Gòn. Khi trước mỗi câu trả lời, bà đều dạ thưa cậu, thấy đâu có bóng dáng bà nội bà Tư. Thấy mình đang như đứng giữa cái vùng đất đã từng được lớn lên với những con người hiền hòa, khiêm nhường và quá đỗi ngọt ngào trong ứng xử. Tự nhiên thấy quê hương ngay ở trong chân chỗ này, ngọt ngào vô phương. Bà Tư, bà nội hay bà bán chuối của tôi, chẳng ai được học cao, nhưng cái văn hóa ứng xử của họ sao mà văn minh, mà dễ thương quá trời quá đất. Trả lại em yêu khung trời đại học, con đường Duy Tân cây dài bóng mát, buổi chiều khuất viên mây trời xanh ngát, vết chân trên đường vẫn chưa phai nhạt. Trả lại em yêu khung trời mùa hạ, ngọn đèn hiu hiu nỗi buồn cứ xa, vài giọt mưa xa hôn mềm trên má, tóc em thơm nồng dáng em hiền hòa. Trả lại em yêu khung
trời mùa hạ, ngọn đèn hiu hiu nỗi buồn cứ xa, vài giọt mưa xa hôn mềm trên má, tóc em thơm nồng dáng em hiền ngoan. Anh sẽ ra đi về miền cát trắng, nơi có quê hương mệt mù thuốc súng. Anh sẽ ra đi về miền mênh mông, cơn gió cao nguyên từng đêm lạnh lùng. Ngày về trả lại em yêu con đường học trò, những ngày thủ đô tưng bừng phố xa, chủ nhật uyên ương hẹn hò đầy đó, uống ly chanh đường uống môi em ngon. Trả lại em yêu môi tình vời vợi, ngôi trường thân yêu bạn bè cũ mới, đường buồn anh đi bao giờ cho tới, nỗi đau cao vời nỗi đau còn dài. Trả lại em yêu, trả lại em yêu.